Hi guys, welcome back to English Smart Learn. Today we continue to talk about listening, and today we will listen to people talking about their life experiences. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học English Smart Learn. Hôm nay chúng ta tiếp tục tìm hiểu về kỹ năng nghe. Và hôm nay chủ đề nghe của chúng ta đó là life experiences, những trải nghiệm trong cuộc sống. Vậy thì trong cuộc sống các bạn có trải nghiệm gì thú vị không? We're gonna find out. And first, we'll see some vocabulary that are used to describe life experiences. Đầu tiên chúng ta xem qua vài từ vựng thể hiện những trải nghiệm trong cuộc sống. First, find something valuable. Đầu tiên là tìm thấy cái gì đó quý giá. Did you ever find something valuable? Các bạn có tìm thấy cái gì quý giá bao giờ chưa? Now, I have never found anything valuable in my life. Những gì đâu mà ra sau vườn đào được cục vàng thì thôi. Do something dangerous? Have you ever done something dangerous? Well, I have. What I did was to ride my motorbike at 100 kilometers per hour. I almost fell down. I couldn't brake in time. That was really marvelous. Cái điều nguy hiểm nhất mà tôi từng làm đó là chạy xe với tốc độ 100 km/h. Tôi nghĩ đấy là một cái điều rất là ghê gớm mà một người giáo viên nhỏ bé như tôi có thể làm được. Alright. Next, visit a special place. Have you ever visited a special place? Well, the most special place that I have ever visited is Singapore. Nơi đặc biệt nhất mà tôi từng đến đó chính là Singapore, right? A new country. Have you ever met someone famous? Bạn có bao giờ gặp ai nổi tiếng chưa? Well, I have never met anyone famous in my life. My wife has. My wife meets a lot of famous people when she goes out the street, but I have never had a chance to do so. Tôi không biết chứ vợ tôi ra đường thường gặp người nổi tiếng lắm. Mỹ Tâm này, Mỹ Linh này, Bảo Trung này, rồi vân vân. Tôi thì chẳng bao giờ gặp ai nổi tiếng cả. Các bạn thì sao? What about you? Do you meet anyone famous in your life? Do you want to meet Barack Obama or do you want to meet Kim Jong-un? Right. Win a prize. Have you ever won a prize before? I have won a prize before when I took part in the English contest of the nation. Khi tôi thi học sinh giỏi quốc gia tiếng Anh thì ngày xưa tôi cũng giành được một cái giải nhất định. Okay. Get engaged. Have you got engaged yet? Các bạn đã đính hôn chưa? Well, I have. I got engaged already. Even I got married already. Okay. And so this picture is also true for me. Hình này cũng đúng với tôi các bạn. Tôi cũng đã kết hôn rồi, đính hôn rồi, kết hôn luôn rồi. Vào chồng rồi, bây giờ hết ra rồi. I'm stuck in here. There's no escape. There's no exit. Man. Have an accident. Have you ever had an accident before? Trước đây các bạn có bao giờ bị tai nạn chưa? Well, I have had an accident when I was a little kid of about 6 years old. No, 8 years old. When I was in grade 3. I was playing football. And then the ball suddenly rolled out into the middle of the street. I rushed after the ball. I tried to catch it. And the moment it was in my hand, I was knocked unconscious by a huge truck. Tai nạn xảy ra với tôi vào năm lớp 3 khi tôi khoảng 8-9 tuổi gì đấy, chẳng nhớ. Thì cái lúc đấy đang chơi đá banh thì tự nhiên quả banh nó lăn ra đường, mình chạy theo nó, phản xạ con nít mà, cầm lấy quả banh mừng quá rồi ngất luôn. Tại vì bị xe tải nó hốt cho một phát, một văng 10 mét, nằm lọt dưới gầm xe, cũng may mà không bị nó cán qua. Alright, và vì như vậy cho nên bây giờ mình có một thầy Tiến lùn đứng ở đây nói chuyện với các bạn, đúng không? That's it. Và chúng ta đã xem qua rất là nhiều những từ vựng kể về life experiences. Bây giờ các bạn hãy xem lại những từ vựng vừa rồi. Listen and repeat the pronunciation. Nghe và lặp lại cách phát âm. Find something valuable. Do something dangerous. Visit a special place. Meet someone famous. Win a prize. Get engaged. Get married. Have an accident. Alright. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua phần nghe nha các bạn. Let's move on to the listening part. Hôm nay chúng ta sẽ có hai phần nghe. Phần nghe thứ nhất các bạn nghe và match the two columns. 1, 2, 3, 4 and A, B, C, D.
Các bạn nối hai phần 1, 4 với ABCD. Chúng ta chỉ có 4 hoạt động thôi là found something valuable, met someone famous, did something dangerous, and had an accident. Now listen to the first person. It happened just after I moved here from Chicago. I was driving to work and listening to the news on the radio. All of a sudden, a big dog ran out in front of my car. I stopped my car, but another car hit me from behind. Như vậy các bạn thấy là cô này đang kể về một chuyến đi, đang lái xe ngon lành thì tự nhiên có con chó chạy đằng trước, thắng xe lại, thằng đằng sau nó hút vào đít mình. Alright, so this is an accident. D. Listen to number 2. It was really exciting. I've always wanted to try skydiving, and I finally did it while I was visiting California. Here's a picture of me just before I jumped out of the airplane. So what was he doing? Skydiving. Nếu bạn nghe được cái từ skydiving thì bạn sẽ biết là anh ta đang làm gì. And he jumped out from the plane. Bạn nghe là nó nhảy ra khỏi cái máy bay. Skydiving. Alright. So we're gonna choose C for the second one. Do something dangerous. Listen to number 3. I found it on the street. I was walking along and talking to my mother on my cell phone when I saw it. It was right there on the sidewalk. It didn't look like much, but it was worth a lot of money. So she was walking in the street talking on the phone as she saw it. Right there. It was worth a lot of money. Alright. Như vậy là cô ta đã tìm thấy cái gì đó quý giá cho mình. The answer is A. Found something valuable. Last one. I was visiting my sister in New York when it happened. We were having dinner in a restaurant, and he walked in. He sat right next to us. Then he smiled at me. So I introduced myself and told him that I really enjoyed all his movies. He was really very nice. Alright, so they were in a restaurant, hai người này đang trong nhà hàng. Someone walked in and he sat right next to them. Và ngồi cạnh bên anh ta, và cười với anh ta. Right, and he told him that he liked all the movies. Okay, tôi thích tất cả những bộ phim của anh. Như vậy thì người này chắc chắn là một diễn viên nổi tiếng. And so we're gonna choose B. Met someone famous. Bây giờ phần nghe thứ hai thì các bạn sẽ nghe lại 4 cái đoạn vừa rồi. Tuy nhiên chúng ta trả lời câu hỏi khác. Are these statements true or false? Những câu sau đây đúng hay sai? Number 1. She was living in Chicago when it happened. Now listen. It happened just after I moved here from Chicago. I was driving to work and listening to the news on the radio. All of a sudden, a big dog ran out in front of my car. I stopped my car, but another car hit me from behind. So you see that she came here from Chicago. Chuyện này xảy ra khi cô ta vừa đến đây từ Chicago. Như vậy thì câu số 1 của chúng ta là false. Number 2. He was visiting California when it happened. Listen. It was really exciting. I've always wanted to try skydiving, and I finally did it while I was visiting California. Here's a picture of me just before I jumped out of the airplane. So we see that he finally did it when he was visiting California. Vậy thì rõ ràng câu này của chúng ta là true. Number 3. She was listening to her MP3 player when it happened. Listen. I found it on the street. I was walking along and talking to my mother on my cell phone when I saw it. It was right there on the sidewalk. It didn't look like much, but it was worth a lot of money. So is this true or false? Rõ ràng cô ta đang nghe MP3 đúng không các bạn? Và câu này chúng ta chọn là true. Next. I was visiting my sister in New York when it happened. We were having dinner in a restaurant, and he walked in. He sat right next to us. Then he smiled at me. So I introduced myself and told him that I really enjoyed all his movies. He was really very nice. So you see that he was not watching a movie, but he was sitting in a restaurant. Rõ ràng người này đang ngồi trong nhà hàng đúng không? Chứ không phải là đang xem phim. Như vậy câu này của chúng ta là false. That's right. Và như vậy thì trong video vừa rồi các bạn đã cùng tôi
lắng nghe 4 người nói về những cái life experiences của họ. We listen to people talking about their life experiences and we learn some vocabulary to express those life experiences. I want you to do more practice after this video and it's gonna really enhance your listening skill through daily and consistent practice. Right. Các bạn sẽ về nhà, sau khi các bạn xem xong video này thì các bạn sẽ làm thêm nhiều bài tập đi theo nữa để các bạn có thể nắm được kỹ năng nghe và phát triển nó tốt hơn. So thank you for now and I'll see you in my next video. We'll continue to talk about listening.